Xin chào mọi người đã đến với góc nhỏ của Đỗ Nguyên. Mình làm kênh này để chia sẻ kiến thức sách vở văn chương và một số kinh nghiệm cá nhân trong học tập và công việc. Hy vọng có thể giúp ích được cho các anh chị và các bạn. Cảm ơn tất cả mọi người đã ghé thăm kênh. Hôm nay chúng ta sẽ đến với quyển sách Mindset tâm lý học thành công của tác giả Carol Dweck. Đây là một quyển sách tâm lý kết hợp với tự lực, thú vị với khá nhiều ví dụ thực tế và thông tin khoa học. Sách được viết một cách chi tiết và hệ thống, giúp người đọc nắm rõ các vấn đề mà không bị lẫn lộn đầu đuôi. Sau khi nêu ra cơ sở lý thuyết nền tảng, sách đi sâu vào từng khía cạnh của cuộc sống với sự giải thích và phân tích dễ hiểu. Đây là một quyển sách phổ thông, thích hợp với mọi người đọc, rất hữu ích cho các bậc cha mẹ đang nuôi dạy con và những người đang loay hoay tìm kiếm cách phát triển bản thân mình. Chúng ta sẽ điểm qua đôi điều về tác giả trước khi đến từng chương trong sách. Tác giả Carol Dweck được đánh giá là một trong những nhà nghiên cứu hàng đầu thế giới trong lĩnh vực tính cách, tâm lý học xã hội và tâm lý học phát triển. Bà là giáo sư ngành tâm lý học tại Đại học Columbia, hiện giờ là giáo sư ngành tâm lý tại Đại học Stanford, đồng thời là thành viên của Viện Hàn lâm Nghệ thuật và Khoa học Hoa Kỳ và sống cùng chồng tại Palo Alto, California. Quyển sách này không dài với 480 trang và được chia thành 8 chương. Mỗi chương là một vấn đề, nhưng các chương có mối liên hệ chặt chẽ với nhau, giúp cho người đọc theo dõi nội dung một cách xuyên suốt và rút ra được những bài học hữu ích. Trong khi các chương 1, 2 và 3 là lý thuyết, thì chương 4, 5, 6 và 7 là những ví dụ, thì chương 8, chương cuối cùng sẽ hướng dẫn thực hành. Những gì tác giả khai triển trong sách dựa trên cơ sở khoa học tâm lý. Tác giả cho rằng con người có hai kiểu tư duy. Thứ nhất, tư duy phát triển, và thứ hai, tư duy cố định. Trong hiện thực, mỗi người đều mang cả hai kiểu tư duy này trong từng lĩnh vực khác nhau, và có khi họ sẽ cố định, có khi họ sẽ phát triển, tùy theo từng trường hợp và vấn đề mình đối diện. Điểm cần tránh khi dựa trên khung lý thuyết này chính là tư duy nhị nguyên quá mức, phân định quá rạch ròi hai kiểu tư duy. Bởi vì làm vậy, bạn sẽ hình thành định kiến và dán nhãn đối với người khác, làm cho chính bạn trở thành một người tư duy cố định. Đồng thời, cũng cần phân biệt giữa phát triển và liều lĩnh, hoặc cố định với an toàn. Rất nhiều người cho phát triển là bất chấp nguy hiểm để làm những việc mình chưa từng thử, một kiểu nhảy ra khỏi vùng an toàn để phát triển bản thân, nhưng điều này là không phải. Tư duy phát triển là khi bạn dám thử và có khả năng chịu trách nhiệm, đồng thời có chừa đường lui cho bản thân, có kế hoạch phụ nếu như kế hoạch chính thất bại. Tư duy cố định cũng không phải an toàn. Cố định là sự cố chấp và ngoan cố bám vào những thứ đã cũ, không còn phù hợp với môi trường mới. Cố định là không chịu thay đổi trong hoàn cảnh mới, không dám thử những điều mới để làm bản thân tốt đẹp hơn. Chương 3 của quyển sách là một cách nhìn nhận về năng lực và nhân tài. Việc suy nghĩ tài năng là không bao giờ thất bại là tư duy cố định. Việc đó sẽ khiến bạn thất bại. Những người có tư duy phát triển luôn cố gắng mỗi ngày. Nếu thất bại, họ sẽ học được những điều hữu ích từ sai lầm của mình. Những người cho rằng bản thân tài năng là thiên phú sẽ khó phát triển hơn. Nói tóm lại, tài năng không phải bẩm sinh hoặc chỉ một phần rất ít do bẩm sinh, còn lại là sự cố gắng rèn luyện. Chương 4 nêu ra những ví dụ về tư duy cố định và phát triển trong thể thao. Những người có tư duy khác nhau đã thành công và thất bại như thế nào? Chúng ta sẽ được gặp những trường hợp cụ thể về sự phát triển trong suy nghĩ về tài năng. Những vận động viên suy nghĩ cố định gặp phải thất bại thường không gượng dậy nổi, trong khi những người có suy nghĩ phát triển sẽ cố gắng và tự tin sau khi đã rút ra được bài học từ sự thất bại của mình. Người thành công là người có thể đứng lên từ ngay nơi họ đã thất bại. Chương 5 nói về vấn đề kinh tế, doanh nhân và doanh nghiệp, lãnh đạo và tư duy của họ trong quản lý. Những doanh nghiệp tập hợp toàn những người được cho là tài năng như những cá mập trên thương trường chưa chắc có thể phát triển và kinh doanh hiệu quả. Bởi vì những ngôi sao thường không chịu phục nhau hoặc hành xử độc đoán, nghĩ mình không bao giờ sai, cho rằng mình tài năng nhất và không hợp tác với người khác. Tư duy cố định khiến doanh nghiệp thất bại và thua lỗ.
trong khi nếu họ suy nghĩ linh hoạt và chịu thay đổi, chịu lắng nghe người khác thì đã thành công hơn. Chương 6 là những mối quan hệ và tư duy trong tình yêu. Đây là một vấn đề có rất nhiều kiến giải, từ thuyết gắn bó đến tâm lý học hành vi, như quyển 5 ngôn ngữ tình yêu, và hiện tại chúng ta có tư duy phát triển và tư duy cố định. Một người mang tư duy cố định đi vào mối quan hệ lãng mạn sẽ luôn tìm kiếm đối tượng phù hợp với mình. Nhưng người có tư duy phát triển sẽ thay đổi để mình và đối tượng phù hợp với nhau. Trong trường hợp này, mình cũng đồng ý với tư duy phát triển, bởi vì trên cõi đời này không có ai hoàn toàn phù hợp với ai. Một mối quan hệ muốn bền vững thì hai bên đều phải cố gắng dung hòa với nhau qua từng va vấp và mâu thuẫn nhỏ nhặt. Nếu cứ đi tìm người hoàn hảo tuyệt đối phù hợp với mình, bạn sẽ chẳng bao giờ tìm được. Chương 7 liên quan đến giáo dục cho những người trẻ với tựa đề Cha mẹ, giáo viên và huấn luyện viên. Khi một người nghĩ rằng đứa trẻ nào đó ngu ngốc bẩm sinh, họ sẽ không thử hoặc cố gắng dạy dỗ nó tốt hơn. Đó là một tư duy cố định. Tác giả cho rằng mỗi đứa trẻ đều có thể học tốt hơn trong một môi trường mà người hướng dẫn có tư duy phát triển. Việc áp đặt sự ngu xuẩn cho bất cứ ai đều là một hành động tàn nhẫn và độc ác. Mọi người đều có thể trở nên tốt hơn, chỉ cần cố gắng đúng hướng và chăm chỉ mỗi ngày. Chương 8 là việc thực hành thay đổi tư duy. Điều quan trọng là bạn phải thay đổi mỗi ngày chứ không phải thay đổi xong rồi dừng lại, bởi vì như vậy bạn sẽ rơi vào tư duy cố định. Ví dụ dễ thấy nhất chính là việc sửa chữa hôn nhân của các cặp đôi sau khi tư vấn tâm lý. Hai người thay đổi thói quen sinh hoạt để phù hợp với nhau, nhưng họ dừng lại ở đó và khi vấn đề mới phát sinh thì mâu thuẫn lại xuất hiện. Họ không cố gắng thay đổi tư duy mà chỉ thay đổi hành vi thì mọi thứ vẫn dậm chân tại chỗ. Khi bạn có thể thay đổi tư duy thì cuộc sống của bạn sẽ thay đổi, tự như câu nói, không có người phụ nữ xấu, chỉ có người phụ nữ không biết làm đẹp cho mình. Mỗi ngày bạn luôn phải không ngừng học tập, có thể sự thay đổi sẽ chậm nhưng đừng bỏ cuộc. Nếu thấy nội dung này hữu ích, các bạn hãy theo dõi kênh và thích video giúp mình nha. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Sau đây, xin mời mọi người đến với một trích đoạn trong quyển sách Mindset, tâm lý học thành công. Chương 1. Hai loại tư duy. Khi tôi còn là một nghiên cứu sinh trẻ tuổi, một điều xảy ra đã thay đổi hoàn toàn cuộc đời tôi. Khi đó, tôi bị ám ảnh với việc phải hiểu cho bằng được cách một người đối mặt với thất bại, và tôi quyết định sẽ nghiên cứu điều này bằng cách quan sát cách những học sinh đối phó với những câu hỏi khó. Tôi bèn đưa một vài đứa trẻ vào trong một lớp học, cho chúng thư giãn thoải mái, sau đó đưa cho chúng một tập các câu đố cho chúng giải. Những câu đầu tiên tương đối dễ, nhưng càng về sau chúng càng khó hơn. Trong lúc bọn trẻ nhăn nhó, cắn bút suy nghĩ, tôi quan sát, ghi lại cách chúng xử lý các câu đố và phân tích xem chúng đang nghĩ và cảm thấy gì. Mặc dù tôi đã dự liệu từ trước rằng mỗi đứa trẻ sẽ đối phó với khó khăn theo những cách khác nhau, nhưng điều tôi quan sát được lại làm tôi hết sức bất ngờ. Khi gặp phải những câu đố khó, một cậu bé 10 tuổi vò đầu bứt tai, xoa hai tay với nhau, liếm môi và kêu lên sung sướng. Con cực thích mấy câu khó kiểu này. Một cậu bé khác cũng đang chật vật với câu hỏi khó, nhìn tôi cười hài lòng và nói, mấy câu này khó thật, đúng như con mong đợi. Điều gì đã xảy ra với hai cậu bé này? Trước đó tôi luôn nghĩ rằng hoặc là bạn sẽ tránh gặp thất bại, hoặc là bạn sẽ thất bại. Tôi chưa từng nghĩ có người sẽ thích thất bại. Chẳng lẽ mấy đứa trẻ này đến từ hành tinh khác hay sao? Mỗi người trong chúng ta đều có một tấm gương nào đó để noi theo. Một người quan trọng sẽ chỉ ra cho bạn đường đi nước bước vào những giây phút quan trọng. Những đứa trẻ này chính là tấm gương của tôi. Rõ ràng là chúng biết điều mà tôi không biết, và tôi quyết phải tìm cho ra điều đó là gì để hiểu lối tư duy nào có thể biến thất bại thành cơ hội. Vậy điều những đứa trẻ này biết là gì? Chúng hiểu rằng những phẩm tính của con người, ví dụ trí thông minh, đều có thể trau dồi được. Và đó là điều mà chúng đang làm. Chúng đang trở nên thông minh hơn bằng cách làm những câu hỏi khó. Không những chúng không bị nản lòng vì thất bại, không giải được câu đố, mà chúng còn không nghĩ rằng chúng đang thất bại. Chúng nghĩ rằng chúng đang học hỏi. Mặt khác, tôi đã luôn nghĩ rằng phẩm chất của con người mãi bất biến như được khắc vào đá. Bạn nếu không thông minh thì sẽ là đần độn, và thất bại tức là bạn không thông minh. Đơn giản vậy thôi.
Nếu bạn có thể lên kế hoạch để thành công và tránh thất bại hết mức có thể, bạn sẽ luôn giữ được sự thông minh của mình. Mắc sai lầm, kiên trì hay phải vất vả làm điều gì đó là những điều tôi cố gắng không bao giờ làm. Phẩm chất con người là thứ bồi dưỡng được hay bất biến là vấn đề đã được bàn luận từ lâu. Ý nghĩa của những ý kiến này với bạn mới là điều mà ít ai đặt câu hỏi. Điều gì sẽ xảy ra khi bạn cho rằng trí thông minh hay tính cách là thứ mà bạn có thể phát triển? Và điều gì sẽ xảy ra khi bạn cho rằng điều ngược lại mới đúng? Trước tiên, hãy cùng nhìn lại về bản chất con người. Sau đó, hãng quay lại những câu hỏi này nhé. Tại sao chúng ta khác nhau? Từ thời xa xưa, con người đã nghĩ khác nhau, làm khác nhau và phát triển khác nhau. Chắc chắn đã có người đặt ra câu hỏi tại sao chúng ta khác nhau? Tại sao lại có người thông minh hơn, đạo đức hơn? Và liệu có điều gì làm những sự khác biệt đó bất biến không? Các chuyên gia đứng đều về hai phía. Một số cho rằng những khác biệt này bắt nguồn từ sự khác nhau về mặt thể chất, vì thế khác biệt là không thể tránh khỏi và cũng không thể thay đổi được. Hàng nhiều năm liền, những tuyên bố về sự khác biệt trong thể chất này bao gồm sự lồi lõm ở xương sọ, kích thước và hình dạng của xương sọ, và ngày nay người ta thêm vào yếu tố gen di truyền nữa. Số còn lại cho rằng môi trường nuôi dưỡng, những trải nghiệm, việc luyện tập hay cách thức học tập mới làm nên sự khác biệt giữa người với người. Có thể bạn sẽ ngạc nhiên khi biết rằng một trong những người cực kỳ ủng hộ quan điểm này là Alfred Binet, người phát minh ra bài kiểm tra trí thông minh IQ. Chẳng phải bài kiểm tra IQ vốn là để đưa ra một giá trị nhất định cho trí thông minh của một người hay sao? Thực tế không phải thế. Binet, một người Pháp làm việc ở Paris vào những năm đầu của thế kỷ 20, đã thiết kế ra bài kiểm tra này để lọc ra những đứa trẻ nào không tiếp thu được nhiều kiến thức từ các trường công. Từ đó, thiết kế ra những chương trình giáo dục mới có thể giúp chúng bắt kịp với giáo trình học. Mặc dù không phủ nhận có sự khác biệt về trí thông minh giữa những đứa trẻ, Binet tin rằng học tập và rèn luyện có thể đem lại những thay đổi rất lớn về trí tuệ. Dưới đây là đoạn trích từ một trong những cuốn sách thành công nhất của ông, Modern Ideas About Children. Trong đó, ông đã tổng hợp những nghiên cứu của ông với hàng trăm trẻ nhỏ gặp khó khăn trong việc học tập. Một vài nhà triết học hiện đại tin rằng trí tuệ của một người là một con số cố định, không thể phát triển. Chúng ta phải phản đối và đứng lên chống lại sự bi quan đầy bi quan này. Bằng việc rèn luyện, luyện tập và quan trọng nhất là phương pháp đúng đắn, chúng ta có thể tăng cường sự tập trung, trí nhớ, khả năng đánh giá để trở nên thông minh hơn. Ai mới là người đúng? Ngày nay, phần lớn các chuyên gia đều đồng ý rằng vấn đề này không hoàn toàn đúng mà cũng không hoàn toàn sai. Trí thông minh không hoàn toàn do gen, cũng không hoàn toàn dựa vào môi trường nuôi dưỡng. Ngay từ khi một người mới sinh ra, cả hai yếu tố này đều liên quan tới nhau, cùng đóng góp xây dựng nên một con người. Trong thực tế, như Gilbert Gottlieb, một nhà thần kinh học lừng danh, đã nói, không những gen và môi trường phải hợp tác với nhau trong sự phát triển cá nhân, mà gen còn đòi hỏi dữ liệu được đưa vào từ môi trường thì mới có thể hoạt động được tốt. Cùng với đó, trái với các hiểu lầm cũ kỹ trước đây, các nhà khoa học đang nhận ra rằng con người có khả năng học tập, cũng như bộ não con người có khả năng phát triển trong suốt cuộc đời của họ. Đương nhiên, mỗi người có một mã gen độc nhất. Mọi người có thể có điểm xuất phát khác nhau về tính cách hay khả năng. Nhưng sự thật là kinh nghiệm chúng ta thu được, sự rèn luyện và những cố gắng chúng ta bỏ ra sẽ đưa ta đi nốt phần đường còn lại. Robert Sternberg, nhà nghiên cứu nổi tiếng ngày nay về trí thông minh, từng viết rằng yếu tố quan trọng quyết định xem ta có giỏi một thứ gì đó hay không phải là một thứ gì đó bẩm sinh hay cố định, mà là sự nỗ lực có chủ đích. Hay, như Binet từng nói, những người sinh ra đã thông minh chưa chắc đã là người thông minh nhất ở cuối chặng đường. Tất cả những điều này có ý nghĩa gì với bạn? Nghe các chuyên gia trình bày những kiến thức này là một chuyện. Việc hiểu những kiến thức này ứng dụng thế nào vào bạn là một chuyện khác. Trong suốt 30 năm, nghiên cứu của tôi chỉ ra rằng hướng quan điểm mà bạn chọn để áp dụng sẽ có ảnh hưởng lớn lao tới hướng đi của bạn trong cuộc sống. Nó có thể quyết định liệu bạn có thể trở thành con người mà bạn mong muốn hay không, hay liệu bạn có thể đạt được thứ mà bạn khao khát hay không. Tại sao lại như thế? Làm thế nào mà một niềm tin đơn giản về trí thông minh lại có sức mạnh có thể thay đổi tâm lý và cuộc sống của bạn tới vậy?
khi bạn tin rằng những phẩm chất của mình như trí được khắc trên đá. Tư duy cố định. Niềm tin này sẽ tạo ra trong bạn mong muốn được chứng tỏ bản thân hết lần này tới lần khác. Nếu bạn chỉ có một lượng trí thông minh nhất định, một tính cách nhất định và một cái tôi nhất định, rõ ràng bạn sẽ muốn chứng tỏ rằng bạn rất thông minh, một tính cách rất dễ mến và một cái tôi riêng biệt. Bạn cảm thấy không an tâm nếu những đặc điểm đó chỉ là vừa đủ trong mắt những người xung quanh. Một số người trong chúng ta bị gieo lối tư duy này vào đầu từ khi còn rất nhỏ. Ngay từ khi còn là một đứa trẻ, tôi đã luôn tập trung vào việc trở nên thông minh hơn, nhưng lối tư duy cố định này được ghi sâu vào tâm trí tôi bởi cô Wilson, giáo viên lớp 6 của tôi. Không như Alfred Binet, cô tin rằng kết quả bài kiểm tra IQ của một người quyết định tương lai người ấy sẽ trở thành người thế nào. Cô xếp chỗ cho chúng tôi dựa theo điểm IQ, và chỉ những bạn nào có điểm IQ cao mới được đứng đầu hàng, mới được phân công trực nhật hay đem giấy tờ tới cho thầy hiệu trưởng. Ngoài những câu đánh giá khá khó chịu, cô còn tạo ra cho cả lớp một tư duy rằng mọi người đều có chung một mục tiêu duy nhất. Đừng tỏ ra mình dốt, phải thể hiện rằng mình là người thông minh. Còn ai có thể quan tâm hay thích thú với việc học nữa khi con người chúng tôi luôn bị đánh giá mỗi khi cô ấy cho chúng tôi làm bài kiểm tra hay bắt đứng lên phát biểu. Tôi từng chứng kiến rất nhiều người có chung mục tiêu phải chứng tỏ bản thân này trong lớp học, trong công việc và trong cả các mối quan hệ. Mọi tình huống với họ đều là dịp để họ chứng minh trí tuệ, tính cách hay phẩm chất của họ. Mọi tình huống đều được đánh giá. Liệu mình sẽ thành công hay thất bại? Mình sẽ trông ngớ ngẩn hay thông minh nếu làm điều đó? Mình sẽ được chấp nhận hay bị từ chối tình cảm? Mình sẽ là người chiến thắng hay kẻ thua cuộc? Nhưng chẳng phải xã hội chúng ta đánh giá cao trí tuệ, tính cách và phẩm chất hay sao? Việc muốn có những đặc điểm tốt chẳng phải là điều bình thường hay sao? Đúng, nhưng có một lối tư duy mà trong đó bạn biết rằng những đặc điểm bạn có không phải là những đặc điểm mà bạn sẽ phải sống cùng trong suốt phần đời của bạn. Bạn không phải cố lừa phỉnh bản thân và những người khác rằng mình có xe BMW trong khi lo nơm nớp sợ hết giờ thuê. Với lối tư duy này, những thứ bạn có chỉ là điểm khởi đầu của sự phát triển. Lối tư duy phát triển này được dựa trên niềm tin rằng những phẩm chất cơ bản của bạn là những thứ bạn có thể bồi đắp qua sự cố gắng, các phương pháp hợp lý và sự giúp đỡ từ những người xung quanh. Mặc dù mỗi người là một cá thể độc nhất về mặt tài năng vốn có, mối quan tâm hay tính khí, mọi người đều có thể thay đổi và tiến bộ qua những trải nghiệm và rèn luyện thực tế. Vậy, những người có lối tư duy này có tin rằng bất cứ ai cũng có thể trở thành người họ muốn, rằng cứ hễ có đủ động lực và nền giáo dục tốt, ai cũng có thể trở thành Einstein hay Beethoven không? Không, nhưng họ tin rằng tiềm năng thực sự của một người là không giới hạn. Không thể đưa ra một giới hạn nhất định cho những gì bạn có thể đạt được sau nhiều năm rèn luyện, học tập với niềm đam mê cháy bỏng. Bạn có biết Darwin và Tolstoy đã từng bị coi là bình thường không? Ngay cả Ben Hogan, một trong những tay gôn vĩ đại nhất thế giới, đã từng bị coi là vụng về và xấu xí khi còn nhỏ không? Hay nhiếp ảnh gia Cindy Sherman, người từng xuất hiện trong hầu hết các danh sách những nghệ sĩ có tầm ảnh hưởng nhất thế kỷ 20, đã trượt khóa học nhiếp ảnh đầu tiên cô tham gia. Hay Geraldine Page, một trong những nữ diễn viên vĩ đại nhất, đã từng được khuyên là nên từ bỏ nghề diễn vì không có tài năng. Bạn có thể thấy rằng niềm tin rằng những phẩm chất đáng ngưỡng mộ đều có thể được gây dựng lên đã tạo ra niềm đam mê trong việc học hỏi. Tại sao phải tốn thời gian đi chứng tỏ với người khác rằng bạn giỏi trong khi bạn có thể tự mình giỏi lên? Tại sao phải giấu những khuyết điểm của mình trong khi bạn có thể sửa chữa chúng? Tại sao lại chỉ tìm những người bạn chỉ biết vuốt ve cái tôi của bạn, thay vì những người luôn thúc đẩy bạn trở nên tốt hơn? Và tại sao chỉ biết tìm những câu trả lời đã có sẵn, thay vì tạo ra những phương pháp và câu trả lời hay hơn, sáng tạo hơn? Niềm mong muốn vượt qua giới hạn bản thân, ngay cả khi gặp phải khó khăn hay không có kết quả như bạn mong muốn, là nền tảng của tư duy phát triển. Đây là lối tư duy cho phép mọi người thành công ngay cả trong những thời điểm khó khăn nhất của cuộc đời. Cái nhìn tổng thể về hai lối tư duy. Để giúp các bạn hiểu cách thức hoạt động của hai lối tư duy này, hãy tưởng tượng, càng sinh động càng tốt, bạn là một thanh niên trẻ tuổi đang có một ngày rất tệ.
Hôm nay bạn tới một lớp học rất quan trọng và bạn cũng rất thích môn học này. Giáo sư trả bài kiểm tra giữa kỳ. Bạn nhận được điểm C+. Bạn cảm thấy rất thất vọng. Tối hôm đó trên đường về nhà, bạn phát hiện bạn nhận vé phạt vì đỗ xe không đúng nơi quy định. Cảm thấy rất ức chế, bạn gọi điện cho đứa bạn thân để xả, nhưng người bạn đó có vẻ như không muốn nói chuyện. Bạn sẽ nghĩ gì trong trường hợp này? Bạn sẽ cảm thấy sao? Sẽ làm gì? Khi tôi đưa ra tình huống này cho những người có tư duy cố định, họ nói, tôi cảm thấy như bị hắt hủi. Tôi là một kẻ thất bại, tôi thật đần độn. Tôi thấy tất cả mọi người đều giỏi hơn tôi. Nói cách khác, họ coi những việc xảy ra với họ như một thước đo trực tiếp về khả năng và giá trị của họ. Khi được yêu cầu nhận xét về cuộc đời của mình, họ nói, cuộc đời tôi thật đáng thương. Nó chả có ý nghĩa gì. Cả thế giới đều chống lại tôi. Không ai yêu tôi cả. Tất cả mọi người đều ghét bỏ tôi. Cuộc đời này thật không công bằng và mọi nỗ lực của tôi đều vô nghĩa. Chả bao giờ có điều gì tốt đẹp xảy đến với tôi cả. Tôi là kẻ xui xẻo nhất thế giới. Hãy nhìn lại xem, có phải khủng bố xảy ra không? Nền hòa bình thế giới bị đảo lộn không? Hay đó chỉ đơn giản là một điểm số, một cái vé phạt và một cuộc gọi không đúng lúc? Có phải những người này vốn là những người thiếu tự tin hay bi quan không? Không, khi không gặp phải thất bại, họ vẫn tự tin và lạc quan, sáng suốt và hấp dẫn như người tư duy phát triển. Vậy họ đối mặt với thất bại thế nào? Tôi sẽ không bao giờ bỏ công sức và thời gian làm cái gì nữa. Nói cách khác, tôi sẽ không cho ai cơ hội đánh giá mình nữa. Không muốn thức dậy nữa. Uống thật say. Quát tháo ai đó cho bọ tức. Tìm một góc nào đó để lẩn trốn. Khóc. Đập phá cái gì đó. Chả còn muốn làm gì nữa. Chả còn muốn làm gì nữa. Khi tôi đưa ra viễn cảnh bên trên, tôi đã cố tình để điểm là thay vì F ở nước ngoài, F fail trượt, để bài kiểm tra là giữa kỳ thay vì cuối kỳ, là vé đỗ xe thay vì một vụ tai nạn xe, là có vẻ như thay vì nói thẳng là người đó không muốn nói chuyện. Không có gì là quá nghiêm trọng xảy ra đây. Thế nhưng, tư duy cố định lại tạo ra thứ cảm giác thất bại tuyệt đối, làm tê liệt mọi hứng khởi, đam mê. Khi tôi hỏi những người có tư duy phát triển tình huống tương tự, họ trả lời như sau. Tôi cần phải cố gắng hơn trên lớp, cẩn thận hơn mỗi khi đỗ xe và để ý xem có phải bạn tôi đã gặp chuyện không vui không. C+ có nghĩa là tôi đã làm sai chỗ nào đó nhưng tôi vẫn còn nửa kỳ nữa để kéo điểm số lên. Có rất nhiều câu trả lời giống thế này, nhưng chừng đó chắc là đủ để bạn thấy được sự khác biệt và những người này đã phản ứng với thất bại thế nào. Video giới thiệu về quyển sách Mindset Tâm lý học thành công đến đây là kết thúc. Cảm ơn mọi người đã nghe. Hẹn gặp lại các bạn trong một video khác.